Cô con thấy ở ngoài để là cái gì đậu xe ngày lẻ là sao cô? Cái ngày lẻ là xe hơi hơi là ngày chẵn thì đậu bên kia, ngày lẻ đậu bên cô là tính theo xe hơi thôi. Dạ. Xe... Tính tới nay là 30 năm chưa cô ha? Chưa, con mới có 28 năm. 28 năm. Cắn nữa đó. Có nhiều cục kẹo dẻo vậy không? Dốc cao quá. Chào quý vị khán giả. Bây giờ là khoảng 7 giờ mấy sáng. Tụi mình bắt đầu đi đến địa điểm để ăn sáng lấy sức. Mọi người cùng theo dõi nha. Là trời. Và cái dốc này nó cao. Mình đang ở trên đường Tăng Nhật Duật. Ở đây cũng có một cái bánh mì xíu mại rất là đông. Đó. Để giờ đi nhiều cung đường bị kẹt xe lắm mọi người ơi. Đây chúng ta tới rồi. Phở Uyên. Xe đông quá. Đông đây. Tối nha. Ok, xin chào quý vị khán giả. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì đã đến đây thì chắc phải ghé thưởng thức cái phở Uyên rất là nổi tiếng ở trên Đà Lạt này. Hiện nay thì khách vô rất là đông luôn. Sẽ có hai không gian như vậy cả nhà. Không gian bên đây thì nó sẽ tối hơn, không gian bên này sẽ sáng hơn. Mình cùng chỉ máy cho mọi người cùng xem không gian ha. Đó. Đây nó sẽ nó tối và nó chật hơn một tí. Thì hiện tại là cô đang bán rất là đông luôn, cho nên nếu mà mọi người có đến đây thưởng thức là mọi người phải chịu khó đợi, và nếu mà đi đông thì chắc là Phú nghĩ là hơi khó cho mọi người để mà thưởng thức tô phở này. Mọi người lưu ý nha, tại vì cô bán thì cũng chỉ có 3 người thôi. Cô đứng bán, một anh phụ, một chị ở vòng ngoài. Đó. Một tô như vậy là 40.000 cho con à. 3 thứ thịt. Thì con bụi đời mà ngồi đâu cũng được. Con chờ cô một chút xíu con nha. Con múc cái này rồi con múc con liền. Cạn nước sốt. Rồi con đi con. Rắc tiêu. Cô đang chăm đồ ăn cả nhà. Cô bán đông vậy thì hiện nay là bây giờ cô Uyên mình bán tới mấy giờ cô? Cô bán thường là tới khoảng 3 giờ chiều là cô. Dạ. Như cô bán, thấy cô bán liên tục luôn á. Rồi khách cũng dễ thương lắm con ơi. Dạ. Trẻ rất là dễ thương. Giá hiện nay của cô một tô là 40.000 nha mọi người. Có 3 loại thịt: bò viên, nạm và tái. Cô con thấy ở ngoài để là cái gì đậu xe ngày lẻ là sao cô? Cái ngày lẻ là xe hơi hơi là ngày chẵn thì đậu bên kia, ngày lẻ đậu bên cô là tính theo xe hơi thôi. Dạ. Xe máy này thì vô tư, đậu sao cũng được. Đó. Ở đây cô có bán trứng trần nữa mọi người, nhưng mà nếu mà đông quá cô sẽ trần không kịp nha. Mọi người thông cảm với cô nha. Đông lắm.
Nước nè, nước lèo nè. Cô chuẩn bị châm nước lèo chưa? Đây cô đang châm nước lèo chưa con? Dạ chưa nữa. Chưa kịp. Dũng ơi bưng con ơi. Rất tiêu bưng. Tính tới nay là 30 năm chưa cô ha? Chưa con, mới có 28 năm. 28 năm. Dạ rồi. Đó. Xong một tô là như vậy là được. Bánh cô để bên đây. Gì mà gửi vô đây trời luôn á. Con chờ cô một chút, cô làm liền con nha. Cô làm cái tô này rồi là con làm cho con. Cô là người Đà Lạt chính gốc luôn hả cô? Cô ba mẹ sống tại Đà Lạt. Dạ. Có bà ở con. Tôi còn thấy cô bán đồng vậy, cô có nghỉ ngày nào để xả hơi không? Không con. Không luôn. Wow. Làm liên tục. Không, bánh tráng không hết dừng cho 2 kg thôi, không hết nhiều đâu. Thường chắc 6, 7 chủ nhật đông nhất hả cô ha? Thứ 6, thứ 7, chủ nhật là 3 ngày 3. Nhưng mà từ lâu nay là ngày nào cũng đông hết con. Dạ. Như là dân. Chưa vô học rồi tối để cho các cháu đi lên đi nghỉ mát rồi đó con. Rồi mấy bạn trẻ vẫn còn đi chơi. Dạ. Có mỡ nổi nữa nè mọi người. Con thấy ăn mỡ nổi không? Dạ được rồi cô. Để con lấy cho con miếng mỡ nổi. Cái nào ngon á. Tới thui à, không thấy gì hết. Đây mỡ nổi là đây nè con này. Dạ. Dạ rồi. Trứng không? Trứng không? Trứng trần luôn được không? Trứng trần con ăn trứng trần hả? Là cô trụng riêng. Dạ. Để cho cô còn khỏe. Rau quả trứng vịt. Khó lắm, không có đường đâu con. Dạ. Không thấy không? Để mình lấy lên thôi. Chờ con lấy lên cho con, nhưng mà phải để cho ly chi đó. Rồi từ nào đó. Ôi, dán cho con xin chỗ này con ngồi cái nghe. Rồi. Rồi là đắt tiêu. Rồi, con cảm ơn cô. Vậy là sao? Rồi mời con ăn trước. Dạ. Ai cũng ở trong nhà êm ấm, mình ngồi lẻ loi một mình ngoài ở đây cả nhà ơi. Bây giờ thật sự ngồi ở trong là không thể nào quay được để mà cho mọi người xem đâu. Bây giờ bỏ rau vô tranh thủ ấm, mình phải ăn tranh thủ. Ở đây cô sẽ có salad. Ủa đâu, cái này cải cà rôn đúng không? Ừ. Ăn trong cái chung với tô phở vậy. Cải cà rôn là trộn salad đó. Trộn với lại Đúng rồi, giấm trộn đó. nhiều giấm. Cứ bị lộn salad với đó, bỏ giá vô luôn nha. Thời tiết nó sẽ hơi lạnh nên là chắc cũng tranh thủ ăn. Rồi, Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô phở Uyên 28 năm. Em nước lèo trước. Đó, nước lèo của cô mọi người có thể thấy nó rất là trong ha. Trong, thanh, béo béo. Đó là cái hương vị nước lèo của cô. Rất là thơm dịu. Rồi, những sợi phở của cô mọi người thấy những sợi phở, những sợi phở mỏng. Những sợi bánh phở được trụng xong chan nước lèo lên thấm ăn giữa cái trời lạnh vậy tuyệt vời luôn. Rồi tăng thêm độ đậm đà cho một tô phở, không thể nào thiếu tương đen cho cái tương ở đây. Nó Hay là do tại lạnh nên đông lại ta? đặc quện luôn. Có sa tế nữa nè.
Có sơ tế khô. Có một cái hũ xiêm nữa thôi. ngâm đúng không? Ừ. Ăn đã lắm nè. Thôi bỏ ít thôi. Rồi. Tô phở phải có vậy mới đáp ứng được nhu cầu của những người thích ăn phở. Bỏ vô là nước ngon hơn đó nha. Công nhận tô phở nó mau nguội ghê. Nạm. Nói chung á, cái con là vừa nạm vừa tái vừa bò viên thì mọi thứ cô sẽ sắc mỏng rải đều ra, nó nhiều. Bò. Nó là ở trên Đà Lạt á mọi người, ăn bò thấy nó chất lượng hẳn đó mọi người. Những miếng bò ăn nó ngọt thịt mà nó thơm. Đây bò viên, nếu mà mọi người mà nhìn kỹ á, trên những miếng bò viên này đó, nó sẽ có những cái những cái lỗ chấm trắng. Bò viên miếng mềm đó mọi người. Mềm tán. Đúng, nó sẽ không có cái độ giòn nhiều đâu. Tại thứ nhất là mình cô sắc dạng mỏng miếng như nè. Nhưng mà cảm giác cắn thì là gọi là không có cái độ giòn, nó rất là mềm, nó thơm, vị bò. Mở nổi. Béo. Có một điều như nãy mình nói, tô phở này của cô nấu thanh, béo nhưng mà nó không có bị hăng cái mùi bò, rất là thơm dịu luôn. Ủa, giờ tới trứng chần hả ta? Rồi, trứng chần bổ sung năng lượng. Wow. Nó chảy. Có miếng quẩy trong đây đúng không? Đã quá. Thực sự không? Cô rất là dễ thương luôn mọi người. Nhưng mà sợ cho mọi người á, nếu mà mọi người mà đi đông á, đi mà vậy á, sợ cái sự trải nghiệm của mọi người sẽ nó hơi bị hụt hẫng. Tại vì mình phải đợi. Cho nên nếu mà nhắm mà mình đi đông á, mọi người phải sao ta? Sớm. Đi sớm. Ai đi sớm thì chúng ta ăn sớm, chứ đi Phú thấy đi tới giờ này mà vẫn có khách. Ok. Rồi. Lô hả? Rau nè. Phải ăn này không có ngán. Dễ ăn ghê. Đùa hả mày? Quên là ở đây cô có bán dưa nữa cả nhà. Ăn xong tô phở sử một ly dưa. Dưa của đây thì nó sẽ vị ngọt nó nhiều hơn, vị chua thì nó vừa thôi. Ok. Nhưng mà xong clip ăn dưa nghĩ là sẽ có một ngày rất là vui, nhưng mà hơi hụt hẫng một tí xíu. Đó là có một cái gia đình họ cũng đi du lịch, họ đến đây họ trải nghiệm thì Phú thấy là như là họ không có trải nghiệm được. Thì trong cái quá trình mà họ đứng đợi á, thì đứa con của họ luôn nói những cái câu rất là khó nghe, thậm chí là nói với ba mẹ của bé đó luôn. Bé đó khoảng mới 4-5 tuổi à. Mình nghe nãy cũng khó chịu rồi, nhưng mà đến cuối cùng mà họ không trải nghiệm được á, thì đứa con đó đứng ở đây là nói lớn lên, mình nghe mình rất là khó chịu luôn, mà mình cũng nạt luôn. Nói là làm ăn sống nhăn, nói lớn gì đó. Cô mình thấy cô rất là dễ thương luôn, mà nói vậy mình thực sự là khó chịu. Nếu mà không biết là anh chị có xem lại cái clip này thì mong anh chị là điều chỉnh lại bé sẽ tốt hơn, không để mong bé quen thói.
Rồi thôi bây giờ chắc là chúng ta sẽ đi trải nghiệm tiếp. Mọi người nhớ ghé ủng hộ phở bò của cô nha. Có bún bò mà mình thấy là cô bán phở nhiều hơn. Đây, hiện tại tụi mình chuẩn bị đến ga Đà Lạt để chúng ta đi giải khát nha. Tới rồi. Một cái món cũng rất là thú vị ở đây. Rồi, tới rồi. Mình thì giải khát thì mình sẽ quẹo bên trái nha. Trái. Đó, ra kìa. Đó. Ok, thông thường thì khi mà chúng ta đến ga Đà Lạt á, thì sẽ mua vé để vào trong chúng ta chụp với cái tàu lửa để check in. Nhưng mà nhiều người không có để ý là ở bên đây là sẽ có một cái quán cà phê. Thì cái quán cà phê này sẽ có một cái món nước rất là cũng là thú vị, đó là món sô cô la bạc hà và những cái cà phê ở đây nữa. Thì giá cho một ly sô cô la bạc hà là 45.000. Cái loại này hình như là có bán chai mang về nữa để mình hỏi chia sẻ cho mọi người nha. Quán mở cửa từ 7 giờ rưỡi sáng cho tới 9 giờ tối. Ok, khi đến ga Đà Lạt á, thì mọi người thường chúng ta mua vé vào check in, nhưng mà ít để ý ở bên đây sẽ có một cái quán cà phê. Ở đây có một cái món thức uống rất là thú vị, đó là sẽ là cà phê bạc hà hoặc là sô cô la bạc hà uống nóng. Đây là cái menu, thì Phú sẽ gọi một ly sô cô la nóng bạc hà. Sô cô la nóng bạc hà. Giá 45.000, bạn bè thì uống cà phê bạc hà. Em ơi cho anh hỏi một tí xíu, những cái chai này bán mang về là bao nhiêu một chai em? Dạ, sô-cô-la là 50, còn cà phê là 45 ạ. Chai thì sô-cô-la là 50. Rồi, cái này mình mua về thì mình để được trong khoảng bao lâu? Dạ, với sô-cô-la thì mình để trong vòng được 15 ngày. Còn 15 ngày. Cà phê là 7 ngày. Để ngăn mát đúng không? Dạ đúng rồi. Cái này là mình uống về là chỉ uống lạnh thôi chứ đâu có uống nóng được nữa đâu. Dạ, mình để trong ngăn mát thì nó đã mát rồi. Nếu mình thích đậm đặc á, thì mình uống luôn. Còn mình thích pha lạnh thì có thể pha với đá. Rồi ok, vậy lấy anh một ly, giờ lấy anh trước mắt ly sô cô la bạc hà với một ly cà phê bạc hà nha. Rồi, nói chung là không gian ở trong đây thì cũng mát mẻ thôi mọi người uống xong rồi mọi người có thể đi ra đây để mình check in ra ga luôn, mà chắc khỏi cần mua vé. Nếu mà mọi người đi bên kia thì phải mua vé vào cổng để check in với cái ra ga, cái tàu lửa. Rồi, xin mời mọi người nha. Món này là món gì? Sô cô la bạc hà, mùi bạc hà rất là thơm nồng. Wow, có một cái nó sọc lên mũi luôn. Đã. Thì cái ly này á uống nó sẽ có vị đắng đắng, nó vị ngọt ít lắm. Thì họ có cho một cái này mình gọi là kẹo đi nha, nó là đường á. Giờ sao ta? Để mình tăng thêm cái độ ngọt á. Chơi vô luôn. Đó. Cắn nữa là có như cục kẹo dẻo vậy mọi người. Mình hỏi họ thì họ lại nói là đường. Rồi, nóng lẹ luôn. Ấm, nồng, mát the. Rồi, có một cái điều khi mà mọi người lên Đà Lạt mọi người lưu ý, đó là mình nhờ chị Google. Nhưng mà chị Google này á, rất là siêu thông minh. Thí dụ nếu mà mọi người ở vị trí nào á mà mình bấm á, là coi như chị Google sẽ chỉ ngay từ vị trí đó, là coi như là ở chỗ đó có cua quẹo hẻm gì là chị chỉ đi ngay chỗ đó luôn, thì coi khi nó sẽ bị vòng nguyên một cái đoạn đường luôn. Cách tốt nhất là mọi người đi ra đường lớn, mọi người hãy search chị Google thì cái đường nó sẽ ngắn hơn, nó đỡ bị vòng hơn. Tại vì đa phần đường Đà Lạt thì đi được hết, nhưng mà nó lại phải bị đánh vòng, nó xa hơn đó. Và tốt nhất nữa là mình cứ ra ngay chỗ trung tâm hoặc là Hồ Xuân Hương, mình bấm từ đó, mình muốn đi đâu đi, nó cũng rất là dễ. Chuyến du hí Đà Lạt kỳ này chắc là phải khép lại tại đây rồi. Tụi mình sẽ phải làm những công việc riêng, Phú quay phim nữa. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip trong suốt cái quá trình ở Đà Lạt này nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Hy vọng là sẽ quay tiếp được những cái chuyến xa ở tỉnh khác để gửi đến cho mọi người. Mọi người đừng quên nha, ai là thổ địa ở đâu thì add nick Facebook mình hoặc là inbox cho fanpage để chia sẻ cho mình sắp xếp lịch có thổ địa đi nó vẫn là dễ hơn, kiếm những cái món độc lạ độc chiêu gửi đến cho quý vị khán giả nhiều hơn. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà nha.